Có những người sinh ra không phải để sống cho riêng mình. Từ khi còn rất nhỏ, con đã quen với việc nhường nhịn, nhường phần ngon cho em, nhường giấc ngủ cho cha mẹ, nhường cả những ước mơ đẹp nhất của tuổi trẻ, chỉ để gia đình được bình yên. Có những người cả đời giống như ngọn đèn, cháy hết mình để soi sáng cho người khác, nhưng lại âm thầm để bóng tối phủ kín trái tim mình. Con biết không, ngoài kia có rất nhiều người đang cười, nhưng bên trong lại đầy những vết thương không ai thấy. Ban ngày mạnh mẽ bao nhiêu thì đêm về lại cô đơn bấy nhiêu. Có những đêm con nằm im trong bóng tối rồi tự hỏi, tại sao mình sống tốt mà vẫn khổ? Tại sao mình luôn hết lòng vì người khác nhưng lúc mình đau lại chẳng ai ở bên? Tại sao người sống tử tế lại thường chịu thiệt nhiều nhất? Thầy biết, có những nỗi đau con chưa từng kể với ai. Con sợ cha mẹ buồn, sợ con cái lo, sợ người khác nói mình yếu đuối. Cho nên con cứ âm thầm chịu đựng hết năm này tới năm khác. Con quen với việc một mình lo toan, một mình gánh vác, một mình nuốt nước mắt vào trong. Và rồi lâu dần, con quên mất rằng mình cũng cần được yêu thương. Nhưng con à, có thể những đau khổ con đang mang không hề vô nghĩa. Có thể con không phải người xui xẻo, mà là người được chọn để gánh. Bởi trong nhân tướng học và triết lý nhà Phật có một dấu hiệu rất đặc biệt. Đó là người có chữ X và thuyền bát nhã trong lòng bàn tay. Người mang dấu hiệu này thường không sống cho riêng mình. Họ sinh ra để gánh nghiệp cho gia đình, chịu thiệt cho người thân và âm thầm giữ phước cho cả dòng họ. Cho nên, nếu cuộc đời con từ trước tới nay luôn nặng gánh, nếu con càng sống tử tế, càng chịu nhiều thiệt thòi, thì biết đâu, chính con đang là người mang căn phước rất lớn, một người lái đò của gia đình. Một người được trời Phật chọn để đi qua sóng gió, đổi lấy bình an cho những người mình thương. Và tối nay, thầy sẽ kể cho con nghe tất cả bí mật về chữ X, thuyền bát nhã và số phận đặc biệt của những người cả đời khổ trước phước sau. Nhưng trước khi tiếp tục, nếu con từng sống vì người khác đến mức quên cả bản thân mình, hãy để lại dưới phần bình luận một chữ duyên. Để thầy biết, ở đây có những trái tim đã từng chịu rất nhiều tổn thương, nhưng vẫn chọn sống thiện lành. Và con à, biết đâu ngay lúc này, trong chính lòng bàn tay của con đang ẩn giấu một con thuyền mà trời Phật đã giao cho con từ rất nhiều kiếp trước. Con biết không, người có chữ X và thuyền bát nhã thường không giống người bình thường. Ngay từ nhỏ, con đã là đứa trẻ hiểu chuyện đến đau lòng. Trong khi bạn bè còn vô tư chơi đùa, thì con đã biết nhìn sắc mặt người lớn mà sống. Con biết lúc nào cha mẹ buồn, biết lúc nào trong nhà thiếu tiền, biết khi nào nên im lặng để không làm ai thêm mệt. Có những đứa trẻ sinh ra để được nuông chiều, còn con dường như sinh ra để gánh vác. Con trưởng thành quá sớm, sớm đến mức nhiều khi chính con cũng quên tuổi thơ của mình đã đi qua như thế nào. Rồi lớn lên, con bước vào đời với một trái tim quá mềm. Ai nhờ gì, con cũng giúp. Ai khổ, con cũng thương. Ai khóc, con cũng không nỡ quay lưng. Nhiều khi, trong túi con không còn bao nhiêu tiền, nhưng chỉ cần thấy người khác khó hơn mình, con lại cho. Người ta nói con dại, nhưng thật ra không phải con dại, mà vì lòng con không đành. Người có dấu hiệu này trong tay thường mang cái số ôm chuyện thiên hạ vào lòng. Gia đình có chuyện tìm đến con, anh em cãi nhau tìm đến con, bạn bè thất tình tìm đến con, người thân nợ nần cũng tìm đến con. Con giống như cái cây lớn giữa bão đời, ai mệt cũng muốn tựa vào, ai đau cũng muốn tìm tới. Nhưng đau lòng nhất là gì con biết không? Là khi chính con mệt thì lại chẳng có ai để dựa. Có những đêm con nằm quay mặt vào tường rồi khóc rất lâu. Không phải vì yếu đuối, mà vì con đã chịu đựng quá nhiều. Con không dám kể ai nghe, vì con sợ người khác lo, sợ làm phiền người thân, sợ ai đó nói. Có vậy cũng buồn. Cho nên con cứ im lặng riết rồi thành quen. Người ngoài nhìn vào, họ nghĩ con mạnh mẽ lắm, vì con lúc nào cũng cười, lúc nào cũng giúp người, lúc nào cũng nói, không sao đâu. Nhưng chỉ mình con biết, có những lúc tim mình mệt đến mức chỉ muốn biến mất một chút thôi. Người có chữ X và thuyền bát nhã thường mang một nỗi cô đơn rất lạ. Không phải vì không có người bên cạnh, mà là không ai thật sự hiểu lòng mình. Con nghe người khác cả đời, nhưng chưa từng có ai thật sự ngồi xuống để nghe con. Con chữa lành cho rất nhiều người, nhưng lại chẳng biết ai sẽ chữa lành cho mình. Cho nên, nhiều người mang dấu hiệu này, càng lớn tuổi càng sống lặng hơn. Không phải họ lạnh lùng, mà vì họ đã quen với việc tự nuốt nỗi đau vào trong. Con à, thầy muốn
con nhớ một điều này. Con không vô dụng, con cũng không yếu đuối. Chỉ là con mang một trái tim quá lớn. Người có căn phước thường giống như cái thùng chứa nỗi đau của cả thế gian. Ai buồn cũng tìm tới, ai khổ cũng muốn dựa vào. Và con cứ âm thầm chứa hết, đến mức trái tim mình đầy những vết nứt. Nhưng con biết không, trong đạo Phật, người nào mang được nỗi đau của người khác mà vẫn giữ được lòng thiện, thì người đó có phước rất lớn. Bởi không phải ai sau tổn thương cũng còn đủ tử tế như con. Và có lẽ đó cũng là lý do trời Phật đã chọn con đi trên một con đường rất đặc biệt. Con à, có một câu hỏi mà rất nhiều người mang chữ S và thuyền Bát Nhã đều từng hỏi chính mình. Tại sao con sống tốt mà đời vẫn khổ? Con chưa từng hại ai, con luôn nhường nhịn, luôn giúp người, luôn sống bằng cái tâm thật lòng. Vậy mà, tiền bạc lại trắc trở, tình cảm lại lận đận, gia đình lại nhiều sóng gió. Có những lúc con nhìn những người sống ích kỷ ngoài kia mà lòng nghẹn lại. Họ hơn thua, họ làm đau người khác, nhưng cuộc sống lại có vẻ dễ dàng. Còn con, càng tử tế, lại càng chịu thiệt. Nhưng con biết không, khổ không phải vì con xấu số, mà nhiều khi vì con được chọn để gánh. Nghe thì đau lòng, nhưng đó là sự thật. Trong cuộc đời này, nếu có một người rơi xuống dòng nước xiết, thì ai sẽ phải nhảy xuống cứu? Người biết bơi, chứ không phải người yếu nhất. Người có chữ X và thuyền Bát Nhã cũng như vậy. Con được đưa vào những gia đình nhiều nghiệp lực, không phải để bị hành hạ, mà để chống đỡ. Có phải con thường sinh ra trong gia đình nhiều mâu thuẫn, cha mẹ khổ, anh em bất hòa, tiền bạc chật vật, hôn nhân không yên? Con từng nghĩ, hay số mình quá xui, nhưng không đâu con. Nhiều khi, nếu không phải con đứng trong căn nhà đó, thì gia đình ấy đã đổ từ lâu rồi, bởi trời Phật không gửi chiến binh đến nơi bình yên. Nơi nào nhiều sóng gió nhất, nơi đó mới cần người đủ mạnh để đứng lại. Và người đó thường chính là con. Con thử nhìn lại xem, có phải từ rất sớm con đã trở thành người gánh vác? Người khác có thể bỏ đi, nhưng con thì không đành. Người khác có thể vô tâm, nhưng lòng con lại mềm. Cho nên con cứ âm thầm lo cho hết người này tới người khác. Lo cho cha mẹ, lo cho anh em, lo cho chồng vợ, lo cho con cái. Đến cuối cùng, con quên luôn cả bản thân mình. Người có căn phước lớn thường phải sống như người lái đò, mà người lái đò muốn cứu người qua sông thì bắt buộc phải bước xuống nước. Không ai cứu người mà áo quần vẫn khô ráo cả. Cho nên, những nỗi đau con đang mang nhiều khi chính là cái giá của lòng từ bi. Con khổ không phải vì con thua kém ai, mà vì con đang gánh phần nặng hơn người khác. Có những người sinh ra chỉ để sống cho riêng mình, còn con sinh ra để giữ bình an cho cả một mái nhà. Cho nên, nếu hôm nay con vẫn còn mệt mỏi, thì xin đừng trách bản thân nữa, bởi không phải ai cũng đủ sức mang phần nghiệp mà con đang mang. Và nếu con từng tự hỏi, vì sao mình sống tốt mà vẫn khổ, thì hãy chia sẻ video này cho một người cũng đang chịu nhiều tổn thương như con. Biết đâu, chỉ một lời thấu hiểu thôi cũng đủ làm ai đó nhẹ lòng sau rất nhiều năm cô độc. Con à, bây giờ, thầy muốn con hãy thử nhìn thật kỹ vào lòng bàn tay của mình. Có những dấu tay, thoạt nhìn thì rất bình thường. Nhưng với người hiểu về nhân duyên và nghiệp lực, đó lại là dấu hiệu của một số phận rất đặc biệt. Người xưa gọi đó là thuyền Bát Nhã. Thường thì dấu này nằm giữa lòng bàn tay, được tạo thành bởi nhiều đường chỉ giao nhau thành hình giống một con thuyền nhỏ. Có người nhìn thấy rõ, có người chỉ mờ mờ như nét khắc cũ. Phần thân hơi cong, hai đầu khép lại, giống như một chiếc thuyền đang nổi giữa mặt nước. Nhưng con biết không, điều quan trọng không nằm ở hình dáng, mà nằm ở ý nghĩa phía sau nó. Trong đạo Phật, Bát Nhã nghĩa là trí tuệ vượt khổ, là con đường đưa con người từ bờ mê sang bờ giác. Mà muốn qua sông thì phải có thuyền. Cho nên, người có thuyền Bát Nhã thường không sinh ra để sống an nhàn cho riêng mình. Họ sinh ra để chở trách nhiệm, chở nghiệp lực, chở nỗi đau của gia đình, và nhiều khi chở luôn nước mắt của người khác. Con có để ý không? Hình như từ nhỏ tới lớn, con lúc nào cũng là người đứng ra gánh vác. Người khác có thể buông bỏ, nhưng con thì không đành. Người khác có thể sống ích kỷ, nhưng lòng con lại quá mềm. Đó chính là cái nghiệp của người mang thuyền. Con thuyền sinh ra không phải để nằm yên trên bờ, nó phải đi qua sóng lớn. Cho nên, người có dấu hiệu này thường càng sống càng nhiều thử thách. Nhưng kỳ lạ là họ cũng là người mang phước rất lớn. Vì sao? Bởi con thuyền này không chỉ chở nghiệp, nó còn chở phước. Mỗi lần con nhẫn nhịn để gia đình yên ổn, con đang tích phước.
Mỗi lần con giúp ai đó vượt qua lúc khó khăn, con đang tích phước. Mỗi lần con đau nhưng vẫn không oán hận, con đang tích phước rất lớn. Cho nên, người mang thuyền Bát Nhã thường khổ trước để hậu vận đổi lại một phước rất dày. Con à, thầy nhiều lần nhìn những người có dấu tay này. Thầy thấy họ giống hệt một người lái đò giữa đêm. Con thuyền nhỏ lặng lẽ trôi trên dòng sông tối. Hành khách lên thuyền, được chở qua bờ bên kia rồi rời đi. Không ai biết người lái đò đã thức bao nhiêu đêm. Không ai biết đôi tay ấy đã lạnh bao nhiêu lần giữa nước sâu. Đó chính là cuộc đời của rất nhiều người có chữ S và thuyền Bát Nhã. Ai cũng tìm đến con khi họ cần. Ai cũng muốn được con giúp đỡ. Nhưng rất ít người hỏi, con có đang mệt không? Có những người cả đời làm chỗ dựa cho người khác, nhưng lại không có nổi một bờ vai cho riêng mình. Và rồi theo năm tháng, con bắt đầu quen với cô đơn. Quen với việc tự nuốt nước mắt vào trong. Quen với việc, thôi miễn người khác bình an là được. Nhưng con biết không, đó không phải bất hạnh. Đó là dấu hiệu của một linh hồn đã đi qua rất nhiều sóng gió, nên mới mang trong mình lòng từ bi lớn như vậy. Và có lẽ, chính vì mang con thuyền đặc biệt ấy, nên cuộc đời con mới không thể bình thường như người khác. Con à, người mang chữ X và thuyền Bát Nhã thường không sinh ra trong những gia đình bình yên. Họ bước vào đời giữa một cơn bão đã có sẵn từ trước. Có người lớn lên trong tiếng cha mẹ cãi nhau mỗi ngày. Có người từ nhỏ đã thấy mẹ khóc trong đêm. Có người chưa kịp hiểu tuổi thơ là gì, đã phải lo cơm áo cho cả nhà. Con thử nhìn lại cuộc đời mình xem, có phải từ rất sớm con đã quen với cảm giác bất an? Trong nhà lúc nào cũng có chuyện, hết tiền bạc, tới bệnh tật, hết nợ nần, tới mâu thuẫn. Người khác đi làm kiếm tiền cho bản thân, còn con làm bao nhiêu cũng chỉ để lo cho gia đình, lo cho cha mẹ, lo cho anh em, lo cho con cái. Nhiều khi chính con cũng không nhớ nổi lần cuối cùng mình sống cho bản thân là khi nào. Người có căn gánh nghiệp thường mang một cuộc đời rất nặng, không phải vì họ xui xẻo, mà vì trời Phật biết, nếu không phải con đứng ở đó thì căn nhà ấy sẽ đổ mất. Cho nên, những người mạnh nhất thường bị đặt vào nơi nhiều dông bão nhất. Có phải con luôn là người đứng ra giải quyết mọi chuyện? Gia đình xảy ra chuyện, tìm tới con. Người thân nợ nần, tìm tới con. Cha mẹ bệnh, cũng là con chăm. Con giống như cây cột chính của một căn nhà cũ. Không ai để ý tới, nhưng nếu con gục xuống, mọi thứ sẽ bắt đầu lung lay. Rồi tới chuyện tình cảm, người có chữ X và thuyền Bát Nhã thường yêu rất sâu, mà càng yêu sâu thì càng dễ đau. Có người lấy phải người vô tâm, có người bị phản bội, có người hy sinh cả tuổi trẻ, đổi lại chỉ là nước mắt. Nhiều đêm, con nằm cạnh một người, nhưng vẫn thấy cô đơn vô cùng. Đau nhất không phải nghèo, mà là một mình chống chọi trong khi người bên cạnh không hiểu mình. Con từng bật khóc và tự hỏi, mình đã làm sai điều gì? Nhưng thật ra, có khi con không sai gì cả, chỉ là con đang đi trên con đường của người gánh nghiệp. Mà người gánh nghiệp thì hiếm khi được sống nhẹ nhàng. Con thử để ý đi. Cuộc đời con lúc nào cũng giống như vừa vượt qua chuyện này thì chuyện khác lại tới. Tiền vừa đủ thì có người bệnh, nhà vừa yên thì lại xảy ra mâu thuẫn, lòng vừa nhẹ đi một chút thì sóng gió lại kéo tới. Có những lúc con mệt tới mức chỉ muốn buông hết. Nhưng kỳ lạ là dù đau tới đâu, con vẫn không bỏ gia đình. Người khác có thể quay lưng, nhưng con thì không làm được, bởi lòng con quá nặng tình. Người có căn phước lớn thường khổ ở chữ thương. Thương cha mẹ, thương con cái, thương cả những người từng làm mình đau. Cho nên, dù bị phản bội bao nhiêu lần, con vẫn không nỡ sống ác. Dù bị tổn thương bao nhiêu lần, con vẫn cố giữ gia đình yên ổn. Đó chính là cái tâm của người có cốt Phật. Con à, thầy muốn con nhớ điều này. Trời Phật không gửi chiến binh đến nơi bình yên. Nơi nào nhiều sóng gió nhất, nơi đó mới cần người đủ mạnh để đứng lại. Và có lẽ, chính vì con mang nội lực lớn hơn người khác, nên cuộc đời mới giao cho con phần nặng nhất. Nhưng đừng sợ, bởi sau tất cả những năm tháng gồng gánh ấy, con sẽ nhận ra những đau khổ hôm nay không phải để hủy hoại con, mà để biến con thành một người sâu sắc, bao dung và có phước hơn rất nhiều về sau. Con à, lý thuyết thì ai cũng có thể nghe rồi quên, nhưng có những câu chuyện đời thật chỉ nghe một lần thôi cũng đủ khiến người ta nghẹn lòng rất lâu. Nhiều năm trước, thầy từng gặp một người phụ nữ. Thầy gọi bà là cô Tư. Cô Tư không giàu, cũng chẳng học cao. Cô chỉ là một người bán rau ngoài chợ nhỏ, với đôi bàn tay chai sần vì mưa nắng. Nhưng lần đầu nhìn vào lòng bàn tay cô, thầy lặng người.
Bởi ngay giữa bàn tay ấy là một chữ S rất sâu và một thuyền bát nhã hiện rõ. Mà người mang dấu tay như vậy thường khổ lắm. Và đúng thật, cuộc đời cô Tư giống như sinh ra chỉ để hy sinh. Cô là chị cả trong nhà có 5 anh em. Cha mất sớm, mẹ bệnh triền miên. Mới mười mấy tuổi, cô đã nghỉ học đi làm thuê để nuôi các em. Trong khi bạn bè còn cắp sách tới trường, thì cô đã phải dậy từ 3 giờ sáng đi chợ đầu mối. Có những hôm trời lạnh cắt da, cô vẫn ngồi co ro bên rổ rau tới tận khuya mới bán hết. Tiền kiếm được bao nhiêu, cô đưa hết cho mẹ. Các em được ăn học đàng hoàng. Còn cô, cả thanh xuân chỉ biết tới gánh hàng ngoài chợ. Nhiều người từng hỏi cô, sao chị không nghĩ cho mình? Cô chỉ cười. Một nụ cười buồn lắm. Cô nói, thôi, mình là chị cả mà, con biết không? Người có căn gánh nghiệp thường quen với việc chịu thiệt như vậy. Rồi sau này, các em cô lớn lên có gia đình riêng. Còn cô Tư gần 30 tuổi mới lấy chồng. Ai cũng nghĩ, thôi, chắc giờ cô được hưởng phước rồi. Nhưng không, đó mới chỉ là bắt đầu của những tháng ngày đau nhất. Chồng cô nghiện rượu và cờ bạc. Ban ngày cô bán rau ngoài chợ, ban đêm đi khắp nơi tìm chồng. Có những đêm mưa lớn, cô đứng ngoài quán nhậu, vừa khóc vừa xin người ta, đừng đánh ổng. Rồi nợ nần bắt đầu kéo tới. Tiền cô làm được bao nhiêu, chồng đem đi hết. Có lúc trong nhà không còn nổi vài chục ngàn, nhưng cô vẫn cắn răng chịu. Thầy từng hỏi, sao cô không bỏ? Cô cúi đầu rất lâu rồi nói, ông sai, nhưng bỏ rồi ai lo cho ông hả thầy? Con à, nghe tới đó, thầy thấy tim mình nhói đau. Bởi chỉ người mang lòng từ bi rất lớn mới thương nổi theo cách đó. Nhưng cuộc đời vẫn chưa buông tha cô. Mấy người em mà cô từng nuôi ăn học, sau này quay sang lừa cô ký giấy bán miếng đất cuối cùng cha mẹ để lại. Ngày biết mình bị lừa, cô Tư ngồi giữa sân, khóc không thành tiếng. Người ta hỏi, cô có hận không? Cô chỉ lắc đầu, rồi nói một câu mà tới giờ thầy vẫn nhớ. Chắc kiếp trước tôi nợ họ. Con biết không, người bình thường bị phản bội một lần đã muốn oán hận cả đời. Còn cô Tư, sau tất cả những gì người khác làm với mình, cô vẫn chọn thương. Em trai bệnh, cô đi chăm. Em gái hết tiền, cô lại lén giúp. Ngay cả người chồng từng làm cô khổ cả đời, khi bệnh nằm một chỗ, cũng chính tay cô lao từng chén thuốc. Có lần thầy hỏi, cô không giận sao? Cô cười buồn. Giận chứ thầy, nhưng người thân của mình bỏ thì ai thương nữa? Con à, chỉ người có cốt phận mới tha thứ nổi như vậy. Không phải vì họ yếu, mà vì lòng họ lớn hơn nỗi đau của chính mình. Rồi nhiều năm sau, điều kỳ lạ bắt đầu xuất hiện. Người chồng nghiện ngập năm xưa, sau một trận bệnh nặng bỗng thay đổi hẳn. Ông bỏ rượu. Các em từng phản bội cô cũng lần lượt quay về xin lỗi. Còn cô Tư vẫn giang tay ôm hết, không trách, không hận. Bây giờ, cô vẫn sống trong căn nhà nhỏ cũ kỹ đó. Nhưng lạ lắm con à, con cháu rất hiếu thuận. Gia đình rất yên, cả xóm ai buồn chuyện gì cũng tìm tới cô tâm sự. Người ta không gọi cô là bà bán rau nữa, mà gọi là Phật sống. Và khi nhìn lại cuộc đời cô, thầy mới hiểu một điều. Có những người sinh ra là để gánh đau khổ chuyển thành phước cho cả gia đình. Họ khổ trước để con cháu về sau được bình an. Và biết đâu trong câu chuyện của cô Tư, con cũng đang thấy chính cuộc đời mình ở đâu đó. Con à, có một nghịch lý rất đau ở những người có chữ X và thuyền bát nhã. Đó là con cứu người khác rất giỏi nhưng lại không cứu nổi chính mình. Có phải không? Bạn bè thất tình tìm tới con nói vài câu, họ nhẹ lòng. Vợ chồng người khác cãi nhau, con đứng ra khuyên, họ làm hòa. Người khác bế tắc, con động viên một chút, họ lại có động lực sống tiếp. Ai đau khổ, gặp con cũng thấy dễ thở hơn. Con giống như một người rất hiểu lòng người. Chỉ cần nhìn ánh mắt, con cũng biết người ta đang mang tâm sự gì. Nghe một câu nói, con cũng cảm được bên trong họ đang đau ở đâu. Nhiều người còn nói, sao con hiểu chuyện quá? Sao con nói câu nào cũng đúng? Nhưng kỳ lạ thay, người khuyên ai cũng sáng như con, thì đời mình lại rất rối. Con chỉ người khác cách buông bỏ, nhưng chính con lại không buông được. Con khuyên người ta đừng vì tình mà khổ, nhưng đêm về chính con lại khóc vì tình. Con dạy người khác yêu thương bản thân, nhưng cả đời con chỉ biết hy sinh. Có những lúc con ngồi im một mình rồi tự hỏi, sao mình hiểu đạo lý nhiều như vậy mà cuộc đời mình vẫn chưa bình an? Con à, không phải vì con kém cỏi, mà vì ngọn đèn sinh ra để soi cho người khác. Ngọn đèn nào cũng có phần bóng tối nằm dưới chân nó. Người có căn phước lớn thường mang năng lượng chữa lành cho người khác. Nhưng cũng chính vì luôn hướng về người khác, nên họ lại quên chữa lành cho chính mình. Con giống như một cái cây lớn vậy.
Ai mệt cũng muốn tựa vào, ai buồn cũng muốn tìm tới. Nhưng rất ít người hỏi, cái cây đó có đang đau không? Rồi theo năm tháng, con quen với việc làm chỗ dựa, quen với việc phải mạnh mẽ, quen với việc thôi, mình chịu được mà. Nhưng thật ra, có những đêm con mệt tới mức chỉ muốn có ai đó ngồi cạnh, nghe mình nói vài câu thôi. Người đời hay nói, bụt chùa nhà không thiêng. Nghe thì đơn giản, nhưng đau lắm con à. Con đi giúp thiên hạ cả đời, nhưng người gần con nhất lại không hiểu con. Con lo cho tất cả mọi người, nhưng lúc con ngã xuống lại âm thầm tự chịu. Có những người cả đời chữa lành cho người khác, nhưng chính họ lại mang rất nhiều vết thương trong tim. Bởi người hiểu nỗi đau của người khác nhất thường là người từng đau rất nhiều. Con à, thầy muốn con nhớ điều này. Những vết nứt trong lòng con không phải điều đáng xấu hổ. Chính chúng đã làm con trở thành một người sâu sắc hơn. Nếu con chưa từng khổ, con sẽ không hiểu người đang khóc. Nếu con chưa từng cô đơn, con sẽ không biết cách ôm lấy một người tuyệt vọng. Cho nên, đừng trách mình nữa. Có thể chính những tổn thương con đi qua đã tạo nên ánh sáng trong con hôm nay. Và nếu con là người luôn giúp người khác, nhưng chẳng ai thật sự hiểu mình, thì hãy để lại dưới phần bình luận một chữ. Để thầy biết, ở đây có những con người đã từng rất đau, nhưng vẫn chọn sống tử tế với cuộc đời. Con à, có những đêm con nằm nhìn lên trần nhà rồi tự hỏi, bao giờ đời mình mới hết khổ? Hết lo tiền thì tới lo bệnh, hết chuyện gia đình thì tới chuyện con cái. Vừa mới thở nhẹ được một chút thì sóng gió khác lại kéo tới. Có phải nhiều lúc con thấy mình giống như một người đang gánh quá nhiều thứ không? Nợ nần trên vai, áp lực trong lòng, bệnh tật trong người và trách nhiệm với cả gia đình. Có những ngày con mệt đến mức chỉ muốn buông hết. Không phải vì yếu đuối, mà vì con đã mạnh mẽ quá lâu rồi. Nhưng con biết không, người đời thường nghĩ thuyền càng nặng thì càng dễ chìm. Nhưng ngoài biển lớn lại có một sự thật hoàn toàn ngược lại. Một con thuyền quá nhẹ mới là con thuyền dễ bị lật nhất. Chỉ cần sóng mạnh một chút là nó chao đảo ngay. Còn những con thuyền chở nặng lại bám nước rất sâu. Sóng đánh tới đâu, nó cũng chỉ lắc lư rồi đứng vững lại. Vì sao? Vì sức nặng đã giữ nó lại. Con à, những nỗi đau mà con đang mang nhiều khi chính là đá dằn thuyền của cuộc đời con. Nợ nần khiến con trưởng thành, bệnh tật khiến con biết quý sự sống, phản bội khiến con nhìn rõ lòng người, gia đình sóng gió khiến con mạnh hơn chính mình ngày xưa. Con thử nhìn lại xem, nếu cuộc đời quá dễ dàng, liệu hôm nay con có bản lĩnh như vậy không? Có phải những chuyện từng làm con bật khóc năm xưa, giờ con chỉ im lặng cười buồn, những điều người khác sợ hãi, con lại thấy bình thường? Bởi sóng gió đã dạy con quá nhiều rồi. Người có chữ S và thuyền bát nhã thường không mạnh ngay từ đầu. Họ bị cuộc đời ép phải mạnh. Từng biến cố một, từng vết thương một đã tạo nên nội lực rất lớn trong con. Cho nên hôm nay, thầy muốn con đừng nhìn gánh nặng của mình bằng ánh mắt oán trách nữa. Đừng chỉ nghĩ vì sao đời con khổ quá, mà hãy thử nghĩ khác đi. Có thể chính những điều làm con đau hôm nay đang âm thầm biến con thành một người phi thường hơn ngày hôm qua. Con biết không, tre muốn cứng phải đi qua giông bão, vàng muốn thành vàng ròng phải chịu lửa đỏ, và người muốn có tâm bát nhã thì phải đi qua khổ đau. Không có sóng lớn sẽ không có người lái đò giỏi, không có nước mắt sẽ không có lòng từ bi đủ sâu. Cho nên sóng gió không giết con đâu, nó đang làm con mạnh hơn. Mỗi lần con vượt qua một biến cố, nội lực trong con lại dày thêm một chút. Mỗi lần con đau nhưng vẫn không sống ác, phước trong con lại lớn thêm một chút. Rồi sẽ tới một ngày, con nhìn lại tất cả những năm tháng đã qua và bật khóc. Không phải vì đau nữa, mà vì con không ngờ mình đã mạnh mẽ đến như vậy. Và rồi con sẽ hiểu, những gì cuộc đời lấy đi của con thật ra cũng đang âm thầm tạo cho con một thứ rất lớn. Đó là bản lĩnh, lòng từ bi và một nội lực mà không tiền bạc nào mua được. Con à, có một bí mật rất lớn của người mang chữ S và thuyền bát nhã. Đó là con càng cho đi thì phước của con càng lớn. Ngược lại, khi con bắt đầu sống ích kỷ thì cuộc đời lại dễ bế tắc hơn người khác rất nhiều. Vì sao như vậy? Bởi người có căn phước lớn không sống theo cách của người bình thường. Con sinh ra không phải để giữ hết mọi thứ cho riêng mình, mà để lưu thông yêu thương. Con thử nhìn một dòng sông xem, nước chảy thì nước trong, nước đứng yên thì nước đục. Tiền bạc cũng vậy, phước đức cũng vậy. Nếu cứ giữ khư khư trong lòng, sợ mất, sợ thiệt, sợ người khác hơn mình, thì năng lượng trong con bắt đầu tắc lại.
mà nước đã không chảy thì thuyền sẽ mắc cạn. Đó là lý do có những người làm rất cực nhưng cuộc sống cứ mãi nặng nề, không phải vì họ không giỏi mà vì lòng họ đã khô. Khô vì tổn thương, khô vì hơn thua, khô vì đau quá lâu nên không còn muốn mở lòng nữa. Con à, thầy hiểu chứ? Sau nhiều lần bị lợi dụng, ai cũng sợ cho đi. Nhưng người có thuyền Bát Nhã lại càng phải học cách mở lòng đúng đắn. Bởi con thuyền sinh ra không phải để nằm yên trên bờ, mà để chở người qua sông. Cho nên, người như con càng cho đi thì càng có phước. Không phải cho để được trả ơn, mà vì khi con cho đi, trái tim con bắt đầu nhẹ lại. Con biết không, có những người không giàu tiền bạc nhưng lại rất giàu phước, bởi họ đi tới đâu cũng làm người khác thấy ấm lòng. Một nụ cười của họ đã cứu được một người đang tuyệt vọng. Một lời động viên của họ đã khiến ai đó có thêm động lực sống tiếp. Một lần lắng nghe thật lòng đã giúp người khác vượt qua những ngày tăm tối nhất. Cho nên, con không cần giàu mới giúp người. Người có căn Bát Nhã có thể bố thí bằng rất nhiều cách. Có khi chỉ là một nụ cười hiền, một câu nói dễ nghe, một ánh mắt cảm thông, hay một lần ngồi yên nghe ai đó khóc. Con đừng xem thường những điều nhỏ đó. Trong thời buổi này, ai cũng muốn nói, nhưng rất ít người chịu lắng nghe. Cho nên, một người biết nghe bằng trái tim đã là một loại phước rất lớn rồi. Người có chữ S và thuyền Bát Nhã thường mang khả năng chữa lành tự nhiên. Nhiều khi chính con cũng không biết. Chỉ cần con xuất hiện, người khác đã thấy nhẹ lòng. Chỉ cần con nói vài câu thật tâm, người khác đã thấy có hy vọng hơn. Đó là phước của con. Và cũng là lý do nếu con sống ích kỷ thì sẽ khổ rất nhanh. Bởi con đang đi ngược lại cái tâm mà trời Phật đã đặt trong mình. Con càng so đo, lòng càng nặng. Con càng giữ chặt, cuộc đời càng bí bách. Nhưng khi con học được cách cho đi đúng, thương người đúng và giúp người mà không làm mình kiệt sức, thì mọi thứ bắt đầu đổi khác. Lòng con nhẹ hơn, gia đình cũng bớt nặng nề hơn. Quý nhân dần xuất hiện. Cuộc đời cũng bắt đầu dễ thở hơn. Không phải phép màu đâu con, mà vì nước đã dâng rồi, mà nước dâng thì thuyền tự nổi. Và người có căn phước lớn như con có thể khổ trước rất lâu, nhưng nếu vẫn giữ được lòng thiện thì hậu vận rất khó nghèo phước. Con à, không biết con có từng để ý điều này chưa? Người mang chữ X và thuyền Bát Nhã thường có một cái số rất lạ. Đó là cuộc đời họ có thể khổ, có thể nợ nần, có thể nhiều lần bị dồn tới đường cùng, nhưng rất khó bị quật ngã hoàn toàn. Có những lúc con tưởng mình không qua nổi nữa. Tiền hết, người rời đi, bệnh tật kéo tới, đêm nằm nhìn lên trần nhà, chỉ muốn buông xuôi tất cả. Nhưng rồi, ngay lúc tuyệt vọng nhất, lại có điều gì đó xảy ra. Một người xuất hiện giúp con, một cơ hội mở ra bất ngờ, một cánh cửa tưởng đóng rồi, lại mở ra. Có đúng không con? Nhiều người gọi đó là may mắn, nhưng người hiểu nhân quả thì biết đó là sự bảo hộ. Người có căn phước lớn thường được trời Phật giữ lại. Bởi vì sứ mệnh của con chưa xong. Con thử nhớ lại xem có phải đời con từng vài lần thoát nạn rất kỳ lạ. Có người tai nạn rất nặng nhưng mình lại chỉ bị thương nhẹ. Có người bệnh tới mức bác sĩ lắc đầu, cuối cùng vẫn qua được. Có người nợ nần chồng chất, tưởng mất tất cả, nhưng phút cuối lại có quý nhân xuất hiện. Thậm chí có những lần con chuẩn bị đi đâu đó mà trong lòng bỗng thấy bất an. Rồi con đổi ý. Sau này mới biết nếu hôm đó mình đi có thể đã gặp chuyện lớn. Đó chính là trực giác của người mang căn Bát Nhã. Nhiều khi bề trên không nói với con bằng lời mà nhắc con bằng cảm giác. Cho nên người có dấu hiệu này thường linh cảm rất mạnh. Con nhìn ai cũng cảm được người đó tốt hay xấu. Con bước vào nơi nào cũng biết nơi đó có bình an hay không. Có những chuyện mắt chưa thấy nhưng lòng đã cảm trước rồi. Con à, không phải ngẫu nhiên đâu. Người gánh nghiệp thường được giữ lại bằng một kim bài miễn tử. Không phải để sống sung sướng mà để đủ sức đi hết con đường của mình. Con thử nghĩ xem, nếu con gục ngã thì ai sẽ là người lo cho cha mẹ? Ai giữ gia đình đứng vững? Ai là chỗ dựa cho con cháu? Cho nên, dù con có nhiều lần tưởng mình sắp chìm, thì luôn có một bàn tay vô hình kéo con lại. Có thể là quý nhân, có thể là phước đức ông bà, có thể là trời Phật chưa cho phép con gục, bởi trên vai con vẫn còn rất nhiều người cần con. Cho nên hôm nay, nếu con còn sống tới giờ phút này, sau tất cả những gì đã đi qua, thì xin con đừng nghĩ mình vô dụng nữa. Một người yếu sẽ không thể đi qua nhiều bão tố như vậy. Một người không có phước sẽ không thể nhiều lần thoát nạn đến thế. Con à, có thể con không giàu như người khác,
nhưng con đang có một thứ rất lớn, đó là phước giữ mạng. Mà người xưa nói rồi, còn người thì còn phước. Cho nên, đừng sợ cuộc đời nữa. Vì nhiều khi, ngay cả lúc con tưởng mình cô độc nhất thì vẫn có những ánh mắt vô hình đang âm thầm che chở cho con. Con à, nhiều người cứ nghĩ, tu là phải vào chùa, phải tụng kinh thật nhiều, phải rời bỏ cuộc đời này mới gọi là tu. Nhưng với người có chữ X và thuyền Bát Nhã, nhiều khi tu giữa đời mới là bài tu lớn nhất. Bởi cuộc đời của con đã là một đạo tràng rồi. Mỗi biến cố con đi qua đều là một bài học. Mỗi người từng làm con tổn thương đều đang dạy con cách trưởng thành. Mỗi lần con muốn nổi giận nhưng lại chọn im lặng, đó đã là tu. Mỗi lần con đau nhưng vẫn không làm đau người khác, đó cũng là tu. Người có căn Bát Nhã không nhất thiết phải bỏ hết để đi tu. Vì nhiều khi, sứ mệnh của con là ở lại giữa cuộc đời này để học cách giữ lòng thiện giữa những ngày đầy sóng gió. Con biết không, cái khó nhất không phải tụng 1000 bài kinh, mà là sau tất cả tổn thương, trái tim mình vẫn không hóa thành cay đắng. Cho nên, điều đầu tiên người có thuyền Bát Nhã phải học chính là giữ khẩu nghiệp. Con à, rất nhiều đau khổ trên đời bắt đầu từ lời nói. Một câu nóng giận có thể làm tan nát cả gia đình. Một câu cay nghiệt có thể làm người khác đau suốt nhiều năm. Người có căn phước lớn, thường rất linh, cho nên lời nói của con cũng mang năng lượng rất mạnh. Nếu con nói lời thiện, phước sẽ tăng rất nhanh. Nếu con nói lời làm đau người khác, thì lòng con cũng bắt đầu nặng xuống. Cho nên, khi giận, hãy tập im lặng một chút. Khi đau, hãy tập thở sâu một chút. Đừng để một phút nóng lòng làm mất cái đức mình tích bao năm. Điều thứ hai là giữ lòng thiện. Nhưng nhớ nhé con, thiện không có nghĩa là để người khác chà đạp mình. Người có căn Bát Nhã thường rất thương người. Nhưng thương người mà quên thương mình, thì cuối cùng chính con sẽ kiệt sức. Cho nên từ nay, con hãy học cách giúp trong khả năng sống có giới hạn và giữ bình an cho trái tim mình. Không cần cứu cả thiên hạ. Chỉ cần đi tới đâu, mang sự tử tế tới đó là đủ rồi. Có khi, một nụ cười của con đã là bố thí, một lời động viên đã là tạo phước, một lần nhường nhịn đã là tu. Con không cần trở thành ai quá lớn lao, chỉ cần mỗi ngày lòng mình hiền hơn hôm qua một chút, vậy là đủ. Và điều cuối cùng, mỗi sáng thức dậy, trước khi cầm điện thoại, con hãy ngồi yên vài phút, đặt tay lên ngực mình, rồi nhẹ nhàng phát nguyện. Hôm nay, con xin sống nhẹ lòng hơn một chút. Con xin nói lời dễ nghe hơn một chút. Con xin giữ lòng thiện, dù cuộc đời chưa dịu dàng với con. Chỉ vậy thôi con à, một lời nguyện nhỏ, nhưng lặp lại mỗi ngày sẽ thay đổi năng lượng của cả cuộc đời con. Người có chữ X và thuyền Bát Nhã thường không đổi vận bằng may mắn, mà đổi vận bằng tâm. Khi tâm con nhẹ, nghiệp bắt đầu nhẹ. Khi lòng con bình an, cuộc đời cũng dần bình an. Rồi sẽ tới một ngày, con nhìn lại hết những sóng gió cũ mà không còn oán trách nữa. Con chỉ mỉm cười và hiểu rằng, mọi chuyện xảy ra đều đang dạy mình trở thành một người sâu sắc hơn. Con à, trước khi kết thúc câu chuyện hôm nay, thầy muốn con làm một điều. Hãy nhẹ nhàng nhìn lại đôi bàn tay của mình. Đôi bàn tay đã đi qua rất nhiều năm tháng. Những đường chỉ tay chằng chịt ấy, những vết chai sần ấy, những ngón tay từng run lên vì mệt mỏi ấy. Đừng nhìn chúng như dấu vết của bất hạnh nữa. Không đâu con. Đó là huân chương. Huân chương của một người đã đi qua rất nhiều bão tố mà vẫn chưa gục ngã. Con biết không? Có những người nhìn bên ngoài rất sung sướng, nhưng chỉ cần một biến cố nhỏ là sụp đổ. Còn con đã đi qua nợ nần, cô đơn, phản bội, bệnh tật, nước mắt. Vậy mà hôm nay, con vẫn còn ngồi đây, vẫn còn biết thương người, vẫn còn muốn sống tử tế, vẫn còn không nỡ làm đau ai. Điều đó quý lắm con à. Người có chữ X và thuyền Bát Nhã thường không nhận ra giá trị của chính mình. Con cứ nghĩ mình bình thường, mình nhỏ bé, mình vô dụng. Nhưng con đâu biết, trong mắt trời Phật, con là người đang âm thầm giữ phước cho cả gia đình. Con giống như cây cột giữa một căn nhà cũ, không ai để ý tới nó, cho tới khi nó sụp xuống. Gia đình con cũng vậy. Có thể nhiều người chưa từng nói lời cảm ơn, nhưng chính sự nhẫn nhịn của con đã giữ cho mái nhà ấy chưa tan vỡ. Chính những lần con âm thầm chịu thiệt đã đổi lấy bình an cho con cháu về sau. Con à, đừng nghĩ những hy sinh của mình là vô nghĩa. Không có giọt nước mắt thiện lành nào mà trời Phật không nhìn thấy. Có thể phước chưa tới ngay, nhưng nhân quả chưa từng sai. Người có phước không phải người chưa từng khổ, mà là người khổ đến tận cùng vẫn không đánh mất lòng thiện. Con nghe kỹ câu này nhé.
Khổ mà vẫn sống tử tế, đó là phước lớn. Đau mà vẫn không làm đau người khác, đó là tu thật. Bị phản bội mà vẫn còn tin vào điều thiện, đó là căn lành rất sâu. Cho nên, nếu hôm nay cuộc đời vẫn còn làm con mệt, thì cũng đừng sợ. Bởi sau tất cả những gì đã đi qua, thầy tin rằng trong con đang có một nội lực rất lớn. Rồi sẽ tới một ngày, những món nợ nhân duyên dần trả xong, những sóng gió dần lắng xuống, con cháu bình an, lòng con cũng nhẹ lại. Khi đó, con sẽ hiểu, tất cả những đau khổ năm xưa không phải để hủy hoại con, mà để biến con thành một người sâu sắc hơn, bao dung hơn và có phước hơn. Cho nên từ hôm nay, xin con đừng ghét cuộc đời mình nữa. Hãy tự hào vì dù đã đi qua rất nhiều bão tố, con vẫn giữ được một trái tim hiền lành. Đó mới là điều quý nhất. Và nếu hôm nay con đã nghe tới những phút cuối cùng này, xin con hãy để lại một câu Nam Mô A Di Đà Phật để cầu bình an cho chính mình, cho cha mẹ, cho con cháu và cho tất cả những ai đang mang nhiều tổn thương trong lòng. Nếu con thấy câu chuyện hôm nay đã chạm tới trái tim mình, hãy hoan hỉ bấm thích video, đăng ký kênh và chia sẻ cho một người đang mệt mỏi ngoài kia. Biết đâu, chỉ một lời thấu hiểu đúng lúc thôi cũng đủ cứu một con người khỏi những ngày tháng tuyệt vọng. Nam Mô A Di Đà Phật.